Chào tất cả các bạn. Hôm nay là sáng chủ nhật. Sáng nay thì mình sẽ chạy đi chơi. Mình chạy lên cái núi rất là nổi tiếng ở tỉnh bang Alberta, gọi là núi Banff. Nhưng mà tại vì cái núi nó bự quá thì 3 lần trước mình đi chưa có hết. Thì hôm nay mình sẽ đi những cái chỗ còn lại, những cái chỗ mà mình chưa có đi trên núi Banff. Từ hồi đầu tháng 9 tới bây giờ thì mình chưa có đi chơi lại. Cuối tuần nào mình cũng bận làm cái này làm cái kia hết. Mình lo cái căn nhà trên kia rồi. Giờ mình phải dành thời gian để mình lo cái căn nhà tiếp theo ở Calgary này. Nhưng mà đi làm hoài cũng chán đúng không? Lâu lâu phải đi chơi này nọ chứ. Đi làm hoài làm ra tiền mà không đi chơi thì cũng vậy cho nên là sáng nay chạy đi chơi. Đây là cái chai mà sáng nào mình cũng súc miệng. Súc miệng để làm cho trắng răng ra. Hồi nãy là mình đánh răng rồi nha. Thì sáng rồi mình đánh răng xong rồi thường mình ngậm cái nước đó để làm cho cái răng mình nó sạch đó. Mình tới cái chỗ mình mua vé để mình vô cổng. Thực ra các bạn không mua vé cũng được nha. Chẳng hạn như nếu các bạn chạy xuyên tỉnh bang các bạn không mua vé cũng được. Nhưng mà người ta bán vé, tức là nếu các bạn vô đây mà các bạn chơi á, để các bạn đậu xe lại á, ở những cái park á mà các bạn đậu xe lại á, thì các bạn phải mua vé. Nhiều người ta ăn gian người ta không có mua luôn á. Tức là người ta vô chơi mà người ta không mua luôn. Thì nếu các bạn ăn gian như vậy á thì người ta check được á thì các bạn bị phạt mấy trăm đô á. Nhưng mà tốt nhất là nên mua đi, đâu đáng bao nhiêu tiền đâu. Alright, thank you, have a good one. Bye. And the sunlight hurts my eyes. And something without wanting love. Tại sao mình chuyển từ Toronto lên Calgary? Thì video này không phải để mình nêu ra những cái điểm không tốt ở Toronto. Thì Toronto là cái nơi mà cho mình những cái bước đi đầu tiên trên cái đất nước Canada. Mình học ở Toronto. Rồi bạn bè mình, những người bạn đầu tiên của mình cũng ở Toronto. Rồi công việc đầu tiên của mình cũng ở Toronto. Và mình có thẻ xanh cũng là nhờ công việc mà mình sống ở Toronto. Nhưng mà ở cái thời điểm hiện tại á, thì mình thấy là cái thành phố Calgary là cái thành phố mà nó phù hợp với mình hơn. Nó phù hợp với những cái sự ưu tiên của mình hơn. Cho nên là mình yêu thành phố Toronto. Và video này để mình nói ra những điểm mà tại sao mình lại thấy là Calgary nó lại phù hợp đối với mình. Và biết đâu đó trong video này thì các bạn sẽ thấy là những điểm mình đưa ra nó lại phù hợp với bạn. Đầu tiên mình nói về cái sự nhà cửa hay là những cái chi phí thì bên này nó dễ chịu hơn, nó rẻ hơn là ở Toronto. Thì trong những cái chi phí đó thì cái việc nhà cửa là cái việc là một trong những cái yếu tố mà nó quyết định tới cái sự ra đi của mình, cái sự chuyển từ Toronto đến Calgary. Thì nhà cửa ở Toronto rất là đắt đỏ và tiền đi theo nhà cũng vậy. Thậm chí là nếu các bạn không có ý định mua nhà đi thì mình giả sử tiền thuê nhà đi ha. Cái khu mình đang sống là khu ngay trung tâm của Calgary luôn á. Nếu các bạn thuê nguyên một cái basement luôn á, ở một cái khu trung tâm ở thành phố Calgary luôn á, thì nó cũng chỉ dao động từ 800 tới 900, 950 nguyên cả một cái basement. Còn trong cái đó nếu các bạn thuê một cái phòng ở Toronto thôi á, chẳng hạn như căn nhà hồi xưa mình ở Toronto mình cho thuê á, thì cái basement nó có 3 phòng thì mình cho thuê mỗi phòng là 600 đô. Mà trong cái đó 600 đô đó là các bạn phải share, các bạn phải dùng chung nhà bếp với lại dùng chung washroom với 2 cái phòng khác. Còn nếu các bạn thích đi thuê condo á, thì cái condo mình đang ở là cái condo cũng gần trung tâm đó. Thì có 2 bathroom, 2 bedroom. Thì một tháng mình chỉ trả 1.550. Trong khi mình chắc chắn luôn nếu cái condo này ở dưới Toronto á, mình không cần nói dưới downtown, mình chỉ cần so sánh với cái khu mình sống hồi xưa là North York thôi á. Thì nếu một cái căn hộ mới như cái căn hộ mình đang sống 2 bedroom, 2 bathroom thì ở North York ít nhất là phải tầm 2.700, 2.800 trở lên. Còn nói về nhà cửa, nếu các bạn có định mua nhà thì bên này á, cái căn nhà mình sắp lấy á, là 500.000 á, là cái căn đó là có giá là 500.000 single house, tức là nó không dính với những cái nhà khác. Và cái căn nhà mình sắp mua nó nằm ở một trong những cái neighborhood mà thuộc dạng là được rất là nhiều người ta thích á. Nếu cùng cái căn nhà này mà ở dưới Toronto á,
thì mình nghĩ giá ít nhất phải là 1,5 triệu trở lên. Thì làm sao mà mình đủ tiền, làm sao mình có thể đủ cái credit để mình mua một cái căn nhà 1,5 triệu được. Về cái chi phí về nhà cửa, chi phí tiền thuê nhà, trên này mọi thứ nó rẻ hơn rất nhiều so với Toronto. Đó mình chưa kể tới những cái chi phí khác, chẳng hạn như là tiền thuế đất. Ví dụ như khi các bạn mua nhà thì các bạn phải trả tiền thuế, người ta gọi là property tax. Thì thuế ở Toronto nó cũng mắc hơn ở Calgary nữa. Rồi bảo hiểm nữa, bảo hiểm là một cái phần khác mà nếu các bạn chạy xe hay là các bạn mua nhà thì các bạn bắt buộc là các bạn phải mua bảo hiểm. Thì bảo hiểm trên này nó cũng rẻ như bảo hiểm với Toronto. Nói tới tiền thuế thì nếu các bạn sống ở Ontario thì các bạn mua cái gì, các bạn mua một cuộn giấy lau chùi nhà, các bạn đi mua đồ ăn, các bạn mua gì các bạn cũng phải trả 13% tiền thuế. Trong khi đó ở Calgary, ở Alberta các bạn chỉ trả 5% thôi. Cái trên là 8% đó, một tháng các bạn mua sắm biết bao nhiêu, các bạn đi tiệm tạp hóa, các bạn mua cái này mua cái kia. Cái 8% đó nó cộng dồn vô cả một năm thì các bạn tiết kiệm được biết bao nhiêu tiền, đúng không? Thì đó, tiền thuế trên này nó cũng rẻ hơn, chỉ có 5% thay vì 13% như là dưới Ontario. Mình đang ngồi trong cái xe của mình kìa, ngồi kia là cái hồ rất đẹp luôn. Nắng nó mới lên, hồi nãy thì tuyết nó rơi quá trời luôn, giờ thì nắng nó lên. Cái yếu tố thứ hai là mình nói về work-life balance đi. Thì mình cảm giác ở Toronto từ những cái việc đơn giản như là ra đường chạy xe nè. Rồi nói tới chạy xe Toronto thì thôi luôn. Mình cảm giác ở Toronto ai cũng phải nhanh ai cũng phải nhanh nhẹn Cho nên là chạy xe ngoài đường Toronto người ta hay gọi là road rage tức là người ta chạy rất là aggressive Còn trên này người ta chạy xe rất là nhẹ nhàng, từ tốn, ít tranh giành đường và người ta chạy không có aggressive. Hồi xưa mình đi làm ở Toronto mình cảm giác là sáng thức dậy đi làm, tối ăn xong ngủ, rồi sáng lại thức dậy đi làm, tối ăn xong ngủ, và nó cứ tiếp tục như vậy thì mình cảm giác mình là một con robot chứ mình cũng chả phải con người nữa. Tại vì chỉ có làm kiếm tiền về nhà rồi ngủ thôi, chứ cũng đâu có thời gian mà enjoy đâu. Người ta hay nói là cuộc sống ở Toronto là cuộc sống mình thấy cảm giác là rat race Còn lên đây mình thấy cái khoảng không gian trên này người ta gọi là green space nó rất là nhiều. Cái chỗ để các bạn đi bộ, đi xe đạp và cái chỗ để các bạn đi ra ngoài, các bạn hòa với thiên nhiên nó rất là nhiều và nó rất là gần với trung tâm thành phố. Mình vừa đi làm và mình vừa có thời gian để mình enjoy cuộc sống nữa. Thì mình cảm giác là cái work-life balance của mình bây giờ nó tốt hơn rất là nhiều. Mình cảm giác thực sự là mình bây giờ mình được sống cái cuộc đời mà mình thích. Thay vì hồi xưa ở Toronto cứ chỉ biết chạy đua với cuộc sống thôi, chứ mình cảm giác là mình không có thực sự là mình enjoy cái cuộc sống đó. Ôi lạnh quá, gió lạnh quá cho nên là chắc thôi mình chạy đi chỗ khác, mình ngồi mình chơi rồi xíu mình nói chuyện tiếp thôi. I don't wanna fall asleep, I don't wanna pass away. I've been thinking of our future cause I'll never see those days. I don't know why this has happened but I probably deserve it. I tried to do my best but you know that I'm not perfect. I've been praying for forgiveness, you've been praying for my health. When I leave this earth, hoping you'll find someone else. Cause yeah, we still young, there's so much we haven't done. Getting married, start a family, watch your husband with his... Mình vừa nói những cái điểm mà mình thấy là ở Calgary phù hợp hơn đối với mình Nhưng mà bây giờ mình sẽ nói những cái điểm mà mình thấy là những cái điểm mạnh của Toronto đi ha. Thì Toronto là một cái thành phố lớn, thì nó giống như tất cả những thành phố lớn khác trên thế giới thôi. Các bạn tưởng tượng như Sài Gòn vậy đó. Thì thành phố lớn như Toronto các bạn có nhiều cơ hội để các bạn phát triển. Các bạn có nhiều cơ hội để các bạn tìm kiếm việc làm này. Rồi công việc của các bạn có nhiều cơ hội để các bạn thăng tiến trong công việc hơn. Đó là mình thấy là cái điểm mạnh nhất của Toronto đó. Nó là một cái thành phố lớn, nó cho các bạn rất là nhiều cơ hội. Nếu mà cho mình lại cơ hội để mình chọn cái thành phố mà mình học trở về 4 năm về trước thì có lẽ là mình vẫn sẽ chọn Toronto. Còn nếu ở thời điểm hiện tại này, ở thời điểm bây giờ năm 2021 nếu cho mình chọn một cái thành phố để mình đi du học thì chắc là mình sẽ không chọn những thành phố lớn như là Toronto hay Vancouver nữa, mà mình sẽ chọn những cái thành phố nhỏ hơn như là Calgary chẳng hạn, hay là Montreal hay là Halifax. Cuối cùng lại thì các bạn chọn cái thành phố nào thì mình nghĩ cái quan trọng nhất là cái sự ưu tiên trong cuộc đời của bạn là gì thôi. Nếu các bạn đang tìm kiếm một sự phát triển về nghề nghiệp hoặc là các bạn muốn có nhiều cơ hội và các bạn không ngại việc chạy đua và làm việc hết sức thì có lẽ Toronto là thành phố phù hợp cho bạn. Còn nếu các bạn ưu tiên cái việc work-life balance và các bạn muốn sống một cuộc sống nó nhẹ nhàng hơn
thì có lẽ là Calgary thành phố phù hợp cho bạn. Thì mỗi người có một cái ý kiến và cái quan điểm sống khác nhau, cho nên là không thể nói cái thành phố nào là nó tốt hơn cái thành phố kia cả. Chỉ có cái thành phố nào nó phù hợp với bản thân bạn mà thôi. Thì mình làm video này để mình so sánh một chút về hai cái thành phố Calgary và Toronto. Thì hy vọng là các bạn có thể thấy được một cái bức tranh nho nhỏ nào đó để các bạn có thể hình dung ra được hai cái thành phố này nó như thế nào. Ở thời điểm hiện tại thì mình đã chán sống ở những thành phố lớn rồi. Thậm chí sau này mình về Việt Nam thì mình thích Sài Gòn nha. Nhưng mà nếu sau này về Việt Nam thì mình cũng về quê mình sống thôi, là Hội An mình sống thôi. Chứ mình cũng không thích sống ở thành phố lớn nữa. Cuộc đời ngắn ngủi lắm. Mình cảm giác là đối với mình nha, cái quan điểm riêng của mình á, mình thấy là mình đâu biết ngày mai sẽ xảy ra chuyện gì đâu, đúng không? Cho nên là mình không muốn cái suốt ngày mãi mãi chạy đua như vậy, mãi mãi cái cuộc sống mình hay gọi là rat race á. Cái cuộc sống đó thật sự là mình cảm giác là mình không có cảm giác là mình sống cho lắm. Mình rất là thích cái tỉnh bang Alberta này, chỗ là cái khung cảnh thiên nhiên của nó rất là đẹp á, với lại nó gần với thành phố. Mình chạy đi chơi vài tiếng là tới rồi. Mình về lại Calgary rồi, đang ăn sushi, cái món ăn ưa thích của mình. Mình ăn sushi, mình ăn 1 tháng 30.000 mình ăn cũng được luôn. Nếu bạn nào mà sợ mà lên Calgary mà không có chỗ đi ăn, chẳng hạn như là không có chỗ châu Á hay là không có chỗ Việt Nam á, thì trên Calgary này đầy ra luôn. Mình không thấy thiếu cái gì hết, cái gì cũng có trên này hết. Chỉ có điều là người ta đóng cửa hơi sớm thôi. Ở Toronto thì có nhiều tiệm nó mở từ khuya tới sáng luôn. Còn trên này thì mình nghĩ là tầm 10 giờ thì hầu hết những tiệm người ta đã đóng rồi. Thì đó, thì người ta chỉ đóng cửa sớm thôi, chứ nó không hề thiếu cái gì luôn. Mà thậm chí mình thấy trên này nó có nhiều cái mà đồ ăn mà dưới Toronto mà chưa bao giờ mình ăn được. Đây là cảnh đường xá vậy đó. Đường xá nó vắng vẻ hơn Toronto rất là nhiều. Mặc dù đây là gần downtown rồi đó.